Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của tôi. Thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục chơi Final Fantasy 16 nhá. Thì chúng ta cũng đi được một đoạn đường khá dài đấy. Càng cam là cũng đến giữa hơn kiểu gần cuối game rồi. Khi mà tất cả các Econ đã bị gần như là hạ gục hết. Gần như bị hạ gục hết và chúng ta đang tiến đến gần hơn với sự thật. Tiến đến gần hơn với thằng Ultima. Rồi. Thì hôm trước là chúng ta đã dọn dẹp cái đám quái mà sau khi cái tinh thể nó bị nổ, bị phá vỡ mất thì bọn quái bây giờ nó sẽ đã hoành hành nhiều hơn và lũ tay sai của Ultima cũng thế. Thì ở cái phần tập trước chúng ta đã dọn dẹp xong chúng nó rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ làm nhiệm vụ tiếp theo. Ở đây chỉ còn một vài chỗ là ấy thôi. Rồi. Bây giờ thì cái tình cái lục địa này nó đang bị kiểu mấy cái đen đen cái blind ấy nó lan rộng ra hơn, nhưng mà mấy cái mấy gọi là gì nhỉ? Mấy cái đất nước còn lại nó không quan tâm lắm và nó vẫn đang gọi là đấu đá lẫn nhau để tranh giành cái chút lãnh thổ còn lại. Đấy. Thì không biết có liên quan gì đến Ultima không, bởi vì bởi vì đế quốc thì sụp đổ cũng có liên quan nhiều đến thằng Ultima đấy. Thì chắc là Barnabas rồi. À đúng rồi, tập trước nữa thì chúng ta thấy cảnh Barnabas gọi mẹ thảm họa đàn côn trùng. It's like a dream. The four of us out walking like we used to. Yes, chúng ta đã có đồng hành tiếp là đồng hành nữa là Joshua. I'm sorry. Yote is a fine scout. If Campbell was attacked, she Now. will already have begun gathering information. Tabor isn't far. We should pick up the pace. Khiếp. Khỏe đấy. Rồi tiêu rồi. Bên kia đông quái phết nhỉ, không biết là có gì ở đấy không. Tôi muốn đi cày cấp tí. Đúng rồi. Mặc dù có thêm hai cái nguyên tố là đất của thằng Cupa với lại Bahamut của thằng Dion, thằng Guy Dion, nhưng mà tôi vẫn thấy cái combo 3 combo này nó hợp lý hơn. Gom hết vào. Forgive me. Rồi, xong lũ quái đây rồi. Của thằng Cupa thì nó thiêng về đỡ đòn với phản đòn. Còn thằng Dion Bahamut thì nó lại thiêng nhiều về cái kiểu nó niệm chú xong rồi nó bắn ra khỏe hơn đấy. Với đông nhỉ. Chết. Nãy đến rồi. Lúc nãy đang nói đến thằng
cái sức mạnh của Bahamut thì trong lúc mà đang niệm thì nó bị tấn công và nó bị đứt quãng ngay. Deadly with a blade. Đấy nên là tôi Much like Clive, không thích but không with thích cho lắm. better manners. Gì vậy? Nào, đi tiếp thôi. Raymasov Flat. Ở đây có nhiều nhiệm vụ phụ phết. Nhưng mà giúp ông này sắp chết rồi. Thế ra làm nhiệm vụ phụ có nhiều kinh nghiệm hơn đấy, nhưng mà tôi thường thì không hay làm lắm. Where are your comrades? Thấy thằng này đáng thương quá, tôi Ether flood. giúp Up tí. ahead. It swallowed our camp while we slept. My own men Rồi, did this. Turned đồng đội của thằng này bị biến thành mấy cái con every last one of them. nói chung là bị cái dòng There's a Ether nó biến đổi thành quái village vật. not far from here. Tabor. The people were kind to us. Akashic à? Akashic. It's only a matter of time before they won't stand a chance. We can't let those monsters reach the... I'll go. You catch your breath. Thank you. Our encampment is up ahead. Just off the track. They must not reach Tabor. Forgive me, Lord Kuka. Rest well, soldier. Ông này mất luôn à? Thực ra có làm nhiệm vụ phụ hay không thì nó cũng không ảnh hưởng gì đến cái kết thúc của chúng ta cả. Vì game này chỉ có một kết thúc thôi. You said the encampment was close. Let's hope the Akashic are still there. Đây bên này. Another ether flood. They're everywhere now. We can't go around it. Then we'll just have to be careful. Good. We got here in time. Nào. Ui, cộng điểm lên cào nhanh hơn hẳn. Chết. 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 Địt mẹ con này cay thật. Don't stop. Is someone there? Please, I can't move my leg. Này chân tôi bị liệt. Trông không giống Akashic cho lắm. Đâu ở đâu? À đây. Thanh niên may mắn còn sống. You're with the battalion? I am. I heard the fighting. Are the others? Taken care of. One of your brothers in arms told me what happened and asked for help. Another survivor? Where is he? Tell me. His wounds were too deep.
He was right to send you. Those things you slew are no longer my brothers. Tabor is safe thanks to you. Here, you've earned it. Quest complete rồi. Không biết là nhận được cái gì. Rồi. You seem familiar. Have we met? You must have me confused with someone else. Tao và thằng đột nhập vào xong giết. Wait. That scar. Son of a whore. You're Sid. Mày là Sid. I was there in Cosnis when you killed my brothers. I was there in Rosalith when you killed my commander. My war with Hugo Kupka is over. I bear no ill will toward those who followed him. And what of my ill will? Coward! Draw your steel. Cày quá. Lord Nó nghĩ là Kupka có thể giết được shall mình. be avenged. When your wounds have healed and your head has cooled, come and find me if you must. Though I hazard your life would be better spent in service of those who need it. Or have you forgotten your oath to the Republic? My oath? What would you know of oaths? I know how hard they are to keep. Which is why I'm giving you the chance to keep yours. No. I won't be deceived. Lord Kupka told us of your crimes. You are an outlaw. A murderer, not some Man. Like you or anyone else. I am nothing like you. But if you're not gonna kill me, then go. Leave! Just know that I will find you, Sid. Someday. We're nearly there. Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir.
They have served our family for generations. Quân đoàn bất tử. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. Rise, Lady Yote. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace. It is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloed knights who besiege the cities. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tham. Barnabas Tham. Cái thằng côn trùng. Nhà côn trùng học. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. Quite. How dare you? Chết, có điểm. Ưng đĩ với thằng côn trùng. You must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? Chào ông Hoàn Đình, chào Hoàn Đình nhá. The king, he has come to save us from the Akashic. Khiếp, thanh niên này nhìn gần trông địt mẹ. Sợ phết. The heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them and see our guests to the dungeons. Nhìn đã biết là không đánh được rồi. Enough. Một chiêu đi hết, một chém đi hết. Không biết là thằng này dùng Econ gì nhỉ? Lũ sinh vật thảm hại. That you should imagine yourselves worthy of salvation.
The girl is still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Ở đây chết hết à? Một chém mà chết hết luôn à? Come, Em căng vậy. Surely the prince's light cannot have sated you. Ôi, một chém gục hết. Anh này căng vậy. Đối thủ xứng tầm à? So then, how long has Wulud đang nằm Wulud been dưới under sự Ultima's kiểm soát của control? Ultima bao lâu rồi? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? Chuẩn bị Clyde đập nhau thằng Dion á, đập từ mấy tập trước rồi ông ơi. Dion ngất rồi. Mình cũng có 321 luôn rồi mà. Đây là bắt đầu đi tiếp, chuẩn bị đánh nhau với Barnabas rồi. Đây. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. Cái bức graffiti mình nhìn thấy ở trong cái chỗ hầm ở ấy không? Ở cái hầm mà Phoenix. Save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. Chắc hôm trước ông chưa xem cái lúc đánh nhau với cái thằng Aiken đất Titan, nhạc nghe cháy phết, nhạc rap nghe mẹ nhạc rap luôn. Are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? Hồ nào? By all means. Hả? Sao tôi không nhớ có cái hồ nào nhỉ? I will be accompanying my brother to the free cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tu isag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. Farewell, my lord, my lady. Vĩnh biệt á? We are in your debt. Chỗ này dịch là vĩnh biệt à? AI nó dịch thành vĩnh biệt, bực quá. Như kiểu nó đi chết vậy. Let's find our friends. Đi tìm người quen thôi. Tôi vẫn chưa gọi là hình dung ra được cái con trong đấy là con gì.
Trông nó không giống bất kỳ một cái hiện thân cái Icon nào hết. And I her, which is why I had to let her go. Cyril, how fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Chùm cuối á? Tôi cũng nghĩ là chùm cuối đấy. Ah, yes. Yote is otherwise engaged at my behest. And the duty of Cũng không chắc nữa. Fulfilled. Có lẽ chùm cuối là thằng Ultima đúng hơn. With my first shield. I am Cyril, Knight of the Khả năng cao nó muốn đề cập đến cái gì đấy. Charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix, and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Cho bé. Pray accept this token. For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. If there is nothing Đừng phục vụ Phượng Hoàng nữa, phục vụ Ifrit. You are dismissed. Your Grace. To Canva then. Giờ thì đến Canver. We'll talk about this later. Cyril seemed very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. Yes. Thanh niên nhìn trông hơi sus. Nếu mà không nói gì mà đến gần, khả năng cao tôi cũng chém. The free city. Siege? Ủa, lắm quái thế. Cút. Mấy con orc. Cút mẹ mày đi. Let us be rid of. Thằng này thì choáng hơi lâu. Ủa gì vậy? Giật thế. Chết. Chiến đấu quá tuyệt vời. Địt, em giật phát tưởng nổ máy nơi rồi. Yes, có quá nhiều thằng để cho mình đánh. Gì vậy? Không bắt được từ tầm này luôn à? Thôi kệ mẹ đi.
Cái combo Econ của ông thấy người chơi dùng nhiều phết nó tuyệt vời mà không? Ba ba cái set này, lửa với lại gió, ba cái đấy kết hợp với nhau hay phết. Cái của Bahamut với lại cái của Titan mẹ nó hơi ấy. Nó gọi là nó hơi khó để kết hợp với nhau, bởi vì nó là những cái gọi là không có cái gì gọi là nó có thể kết hợp lại nhau ấy. Một cái thì phải niệm phép đến một lúc vào đấy bắn nó mới mạnh. Còn một cái thì nó đỡ đòn xong rồi nó phản lại đòn. Đấy thì hơi khó. Nó không dùng riêng biệt được ấy. Mà nó kiểu nó có cái chuỗi của nó ấy. Tôi không thích dùng lắm. We should hurry. Vào ai đánh nào đây? Combo quốc dân. Wow, chỗ này tan hoang à? Old Canver. Sounds like thunder. You're late. We're starting Gap. to think you'd stumbled off a cliff. Anh gap chột. I seem to recall that was you, Gav. Good to see you. Chơi xong này chúng ta chơi Silent Hill remake nhé. Silent Hill. We couldn't handle. I knew you'd come. Gap và Mid à? Đấy, cho ai không biết thì Mid là con gái của Sid. Oh yes, hai bố con tên Nana giống nhau. Allow me to Thay mỗi ký tự đầu. my brother, Joshua. Clive's told me all about you. Or even listening most at the time. Name's Mididol, but everyone Lúc calls đầu me tôi cũng Mid. không nghĩ là Sid có con gái. Hey? Ý. Thằng ấy Sim à? Đây là ông bác. My boy. Uncle Byron. Đấy, đúng rồi, tôi không nghĩ là Sid có con cơ, bởi vì không thấy đề cập đến mẹ nó, cũng không biết có phải con nuôi hay không. Hôm trước có cái nhiệm vụ của con Mid này, ui nó dài mà nó lê thê. Tôi tí ngủ. That's what it looked like. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. We saw more than a few in the city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Khả năng. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but Mẹ not all. thằng Barnabas diệt chủng à? To lock themselves in Điên their đâu giết đấy villas à? before the horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them. And quickly. Rồi, chúng ta phải đi tìm những người còn sống và đi giết một vài con Akashic. I will make for the merchants' district, while you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me.
See that Mid doesn't get Giữa herself into Silent Hill trouble, với would you? Dead Island, ông muốn ở thế Think giới like nào a đó? man is Tôi that? chọn I'll keep Dead him safe. Island nha. Looks like Tôi you're stuck with me, không Byron. muốn ở trong cái That's Lord Rossfield, you little Silent Hill đâu. cat-a-snipe. Tôi quá nhiều tội. Shall we then? Tôi nhiều tội quá, tôi không dám ở Silent Hill đâu. And you keep Clive safe. Be careful. Both of you. You too. Nói thế chứ thực ra tôi sợ kinh dị tâm linh hơn là xác sống. Tôi không dám ở trong đấy. All right, Torgal. Đi tìm những người còn sống sót thôi. They don't stand a chance against those things. Mấy ngày yếu quá. They've been routed. Bye. Ui dồi. They're wearing Waluda armor. Ôi, thằng cha này. Nào. Thằng ngu. $20.000 đam. Wow. Too slow. Chết. Cút mẹ mày đi. Mấy ngày bị biến đổi hết rồi. Có khi những cái thằng nào chết trước ấy còn may mắn đấy. Ủa chỗ này thì mẹ đông. Bọn này đi chảy hội à? Get surrounded. Chết. Hủy diệt luôn mà. Đâu thằng nào dám láo. Cút. What happened to the Royal Army? Đâu thằng nào dám láo. There's nothing but monsters here. À nói đến Dead Island. Tôi phải nói là tôi khá là chán trong game đấy. Có thể là tầm 10 năm trước thì cái kiểu game như thế nó sẽ hay, nhưng mà tầm về thời điểm này thì mấy con game có cái cơ chế như thế nó chỉ còn gọi là ấy thôi. Nó chỉ còn gọi là cái thương hiệu thôi.
Đợt trước tôi cũng có thử chơi cái con Death Island rồi, nhưng mà tôi thấy nó không ổn lắm. Mặc dù mặt bằng chung thì nó vẫn hay ấy, nhưng mà bây giờ thì chắc là nó cũng không còn hay nữa rồi. Ồ, dùng nhầm chiêu này phí quá. Tôi nhớ dùng được Econ của Fly á. Đúng rồi. Econ của Fly là con Ifrit, thì lúc nào mà lúc nào mà nó muốn mình biến thành Ifrit thì mình mới ấy thôi. Hôm qua tôi cũng có nói là thằng này là nó Econ là Ifrit nhưng lại dùng cái chúc phúc của Phượng Hoàng. Đây Phoenix Ship đây. Đúng nhờ, để tôi xem mà. Đây nó dùng cái của Phượng Hoàng này, còn ấy con đây Ifrit chỉ là những cái chiêu này thôi. Yes, nhìn nó cũng không ảo ma bằng những cái chiêu này. Rồi cộng của cái này cho nó khỏe. Nói chung là của Ifrit ở trong này nó chỉ là những cái chiêu base thôi. Ui, lắm á. Joshua and Jill must be busy. Nào. Choáng luôn. Hình như gây thêm đam sao ấy. Ủa, con này thằng này béo ấy. Mẹ em đâu ra ấy. Chém không ngại luôn. Mẹ tôi không thấy gì đang đâu cả. Nào đi mẹ thằng béo này. Ui mẹ ơi.
Ồ, This is the sao đoạn này nó drop FPS nhỉ? The city's leaders gather. There may still be survivors inside. Hơi khựng. Ok, có cái hòm này. Rồi, xem có thằng nào chơi trong này nào. Where are they? To này, khả năng cao đánh boss. Lên. These creatures. Does Ultimus Mày reach còn im. this far? What the hell is going on here? Auret. Lại đến à? Đâu thằng nào? Ô, đoạn này drop FPS đấy. Mà ông mới tải con Silent Hill à? Tôi chưa tải. Là do tôi ấy. Tôi không biết nữa. Con này nó cũng chưa tới ưu tốt hay nhiều lúc nó còn bị giật giật. I don't believe we've been introduced. Rồi, chúng ta đã gặp thằng ưng đĩ. You were in my family's crypt, and now you're here with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rosfield. They are men, like you and me. Albeit one's unburdened by the wills that drive our kind to madness. Chắc là một vài tháng nữa nó mới bắt đầu nó tối ưu lại tốt được, mượt được. Divine. What? And they are all that remains in this once raucous city. Silent Hill chắc mấy hôm nữa tôi mới tải. Tôi mới tải về. I confess I have been very much looking Chơi xong forward đã. to this. Pardon me this indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. Ôi ôi, anh ưng ơi, anh ưng. Of House Harvard. And you will yield. Or not. Có đi mẹ rất thế. As long as you don't hold back. Nào. Mẹ đánh tay đôi mày luôn này. Ui giật quá. Đoạn này hơi drop FPS tí, thông cảm. Không biết cái parry này là cái gì. Ô sao đoạn này không có gì mà nó tụt FPS à, nó bị khung hình vãi. Nàng không phải là đồ họa nó nặng cơ. Chết thật. Nó đâu rồi? Hey, như tôi vừa nghe tiếng fuck rồi. You will forgive me if my performance seems uninspired. It is just that I expected so much more from our chosen one. Perhaps this will kindle your flame? What now?
Nó như này không biết đấm nhau Ultima nào. Chắc là Ultima nó cũng không có gì đâu. Cái này là do vấn đề về tối ưu, chắc là tùy từng cái vị trí nó sẽ tối ưu cách khác nhau thôi. Né. Hôm trước tôi đánh nhau với thằng Ba mớt mẹ nhiều hiệu ứng vãi chưởng à. Không sao đâu, này địt cần mẹ. Này chỉ cần nó làm cái đòn đấy. Ôi địt các bạn. Nào. Ủa. Mấy cái này tôi đéo thấy gì luôn thật đấy. Thằng này bị điên rồi, nó sướng. Thằng này bị mờ à. Thằng mờ. Mẹ quả Paris đấy tôi đéo cái gì luôn đấy. Úi dồi. Con mẹ đùa. Gì vậy? Anh này anh làm boss Dark Souls à? Ôi dồi. Đủ mà. Nào. Tôi cũng thấy mình thành 2 trên 10 ấy. Ủa trượt hết. Ủa đấy. Tôi không thích hiệu ứng này tí nào hết. Nó trông nó xàm lờ quá. Nào em. Ủa tôi đéo thấy cái gì cả. Không thấy một cái gì cả, nó dồn ở góc tường đâu, đi cái camera. Holy shit. Mày. Mò à? Mò à? Thôi ngày chết luôn rồi. Nhưng mà chém đã thật, công nhận đã. Cút. Không biết đã đúng là hạ gục nó chưa, cái này thì hơi dễ. Cái này mà có thêm tí rung rung của cái tay cầm PS5 nữa thì The vessel is strong. Mẹ, tưởng này nó phải rất gì vào này nọ chứ. Lúc mà tôi gặp thằng này tôi
Tưởng phải rất gì vào này nọ, nó có thêm dạng quái, dạng ABC ở đấy. Mẹ, hóa ra thằng này chỉ là lính quèn, mạnh hơn lính quèn thế. You're all right. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. It was over before we arrived. Well, you did what you could. I fear we were all too late. Ngày đúng là mấy con What's wrong? hả? Nothing. I hope. Thằng ấy đúng là một con lính nhưng mà có skill của một con boss. Hoặc là nó ui dồi. Barnabas, anh đây rồi. Leaving so soon, Mythos? Nhà côn trùng học của chúng ta. It's the king. Indeed. You may kneel before Các ngươi có thể quỳ trước Barnabas Tham, Warden of người canh giữ cho tàn và là vua của Walud. Get back. Tránh à. Có lẽ chúng ta phải múa một vài đường quyền với thằng này cho nó biết thằng nào mới là vua. Trời, thằng này nó đang thử mình rồi. Ui dồi, đi căng vậy. Đừng nói là đánh nhau cutscene nhá. Tôi vừa thấy đầu kia bị chia đôi á. Thật đâu? Chết mẹ, đánh cutscene rồi ông ơi. Nhìn mẹ tuyệt đối điện ảnh. Wild and impetuous. I expected more of the boy who bested my Lord Commander. Yet I see why my master covets you so. The power within you, Mythos. The potential. Stop calling me Mythos. Cái màn bị vết cắt ngang á. But Mythos is everything. Cái đoạn đấy á, tôi cũng chả rõ nữa. The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. My purpose? To surrender my mind and body to that thing. No, Your Majesty. My purpose is my own. I made a promise to my friends, to my people. And nothing is going to stand in my way. You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Truly, your volition is a cancer. One that must be excised. Try it. Ôi, chết rồi. Anh em gì ơi? Mẹ vừa quay đi cái anh này anh đi luôn thì...
This way! Hurry! Mẹ để nó khinh cho. Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. Anh này bá quá. Mẹ. Anh này bá quá. Anh này đúng kiểu mẹ siêu phản diện. Will you be alright? Chiến đấu thì kiểu nhẹ nhàng, ra đòn thì dứt khoát. I'm afraid the rest is up to him. This place is remarkable. Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. All right? And how is he? Do Ở not đây Jill blame lại yourself. mất tích à? He was barely breathing when you brought him here. We would have lost him if it were not for you. No. Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Cắt đứt gần như những mọi gân. Allow me, your lordship. Don't know what I was thinking, putting you to the trouble like that. 'Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us. Pouring your gil into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You got mad or something? I wouldn't go that far. Clive! You're awake. My boy. Oh. All I want to do is help. And the world won't save itself. It was Sid. Your father, who taught me that. Sounds like him. Don't you dare do that again. What of the royalists? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. The Iron Hair wouldn't sail without him. Clive. Jill didn't come back. Jill đã không quay trở lại. What do you mean? She kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. The ether of her icon endures. And as long as it does, we can be certain she is alive. We must pursue the Black Galleon. Jill will be with the king, I'm sure of it. Well, good luck catching him, because my ship's going nowhere. It's the Mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But do you have an idea? Well, of course I do. My dad'll have seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose you might still have a few pages in his Mẹ stores. lại làm việc vặt rồi, lại làm We'll việc have vặt to hope rồi. it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are mad.
Perhaps. But the world really won't save itself. Rồi, quay trở lại cái chỗ ẩn náu á. All right. Gav said that Otto might know something. Không biết có gì đúc được không nhỉ? Trouble with your gear, or something for you, dear? Rune Blade. Cũng không có gì đâu. Rune Belt. And? Cole said it was an army of Akashic. What will happen to it? How are we supposed to? Clive? But if you're here, where the hell is everyone else? Don't tell me. They're all right. But it's a long story. You lot don't do things by halves, do you? Well, at least everyone's still breathing. Now, as for these writings, I'm sorry to say, Clive, but if you had those, you'd be... Sitting under a pile of rubble, I know. But we were able to save a few bits and pieces from the ruins, most of which ended up being used to build this place. The more personal items we gave to the next of kin. In the case of Sid's things, that would have been mid. Then I'll check the workshop. Yes, lại đi làm việc vặt. If Amber and the Lazarus... Do you think Mid's ship will ever sail? Giờ đi tìm mấy cái mảnh giấy cũ à? This looks like it's from Sid's old diary. But you'll already have read it. I'd better keep looking. What do we have here? Oh. Sid's pipes. Something tells me Mid won't be needing these. The fuck? Thế thì chúng ta đang đi tìm cái gì nhỉ? I wonder if it was Mid's. Có cái gì đó được giấu bên trong này. Sid. Sid's best invention. That sounds promising. So Sid hid something in Mid's first opus. But what would that be? Perhaps Otto might know. Rồi, có thể chúng ta tìm thấy được manh mối rồi đấy. Well, did you find anything? Possibly. You wouldn't happen to know what Mid's first opus was? Opus? Cho bé chưa? That girl's as tone deaf as a banshee. Unless you mean the orchestrion.
She couldn't have been more than, what, 11, 12 when she cobbled that thing together. It surprised us all, not least her dad. You should have seen how proud he was of the little scamp. What's that battered old box have to do with anything? I think Sid may have hidden something inside it. Wouldn't surprise me. Those two and their bloody treasure hunts. Half the things in the hideaway were hidden one time or another. What the heck? Điều ơi. Cole said it was an arm. What will happen to me and the others? CBD anh. I didn't break it. Well, I didn't break it. What didn't you break? Nothing. We didn't break nothing. We definitely didn't break the orchestrion. What's wrong with it? It's broken. Except when it isn't. See? And you had nothing to do with this? Nope. Nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. So we pressed all the buttons. Bấm tất cả các nút. Like this. Yes, khả năng cao do bọn này rồi. See? Shut up. All too well. All right, out of the way. There's something caught on one of the gears. Did you break it? Can you fix it? No, I mean, yeah, yes. There. How about now? You fixed it! Sid fixed it! He more than fixed it! Yeah, new music! New music. Huh. Never heard this one before. They started playing when I removed this. Whatever it is. Có gì đấy được giấu bên trong cái đồng bánh răng đấy. Yes, một cái Well, don't look at me. I can tell you it's important though. Cả mà vì nó được giấu, nó được seed giấu ở đấy trước, xong rồi đến lúc mà hai cái đứa trẻ kia nó bấm các nút liên tục thì cái này bị rơi ra. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Một cái linh kiện chắc là của cái tàu rồi. Rồi, quest complete. Like father, like daughter. Yes. Hóa ra là do công của hai cái đứa phá hoại này. Just the two I was looking for. Aye. Who's a patient? Actually, yes. The Crown Prince just left. Dion left? Unless you've another word for stood up and walked off. Yes, left. Đứng dậy và bỏ đi He luôn. did have the decency to leave a message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we go after him? No. Không biết là thằng này còn sức mạnh không, bởi vì mình cũng có được 3 hammer rồi. He's free to do as he sees fit. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed. Much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this realm's princes and their aversion to rest? Ask me when I get back. Though I may be sometime. Then at least try to stay safe. And if that fails, try to stay alive, eh?
Every moment I waste here, the further the flagship sails. I have to get back. Điều. Trở về Ironwork. Mình phải đuổi theo thằng Barnabas. I were right, Clive. My dad had it all worked out. He'd be proud of you, Mid. His writings may have helped, but this achievement is all yours. Can we catch them? The Ainayar's one of the largest, fastest vessels ever built. And it won't help she has the wind at her back. Any other ship would be hard-pressed to keep pace with her, let alone reel her in. But this isn't any other ship. This is the Enterprise! Yes. And the world's never seen anything like my dad's engine. It certainly hasn't. Clive, what do you know of Barnabas Tharm? Only what the bards sing. That he sailed to Ash from southern lands. That it was his mastery of the blade which won him the throne. And that his sword, Odin's sword, Thanh kiếm của Odin. can sever the very threads of creation. À, Odin. But don't lose any Odin là thằng sleep cưỡi over ngựa. the last tilt. À đúng rồi, Odin We'll do what we must trước to survive. đánh nhau với thằng Dion mà. The light! I thought this cove was meant to be hidden. Mình bị phục kích rồi. Mid! Company! Eh? We'll hold them off until the ship is ready. But hurry! Bollocks! All hands! Man your stations! Mẹ cha nó không biết thằng nào, không biết bọn nào dám đến đánh mình ấy. Everyone with me? Ủa, một lũ Akashic đến. Trông về. À, Shiba. Đông như quân nguyên luôn. Nhưng mà không sao cả. Cút. Behind me, Lord Rosfield. I'll take care of these fuckers. Behind you, I'll have you know Earth Race Chết. here once struck fear into the heart of every man in the cliffs. About that offer, Gav? How are we doing, Mid? I thought you said that ship was fast. Nào. Old? I haven't felt this alive in 20 summers. Come on then! Which of you lot fancies meeting Ogre Killer next? I thought it was called Heartbreak. Có thằng hồi máu. Hồi máu. Nữa hả?
Mấy anh em mày đông quá, bị mẹ hội anh em mày đông quá. Cút ngay. Cút. Chết. Mẹ đông vãi. That was easy enough. Dễ mà thở kinh thế. You heard the captain. Clive? Tự mẹ này con. What the fuck? But I thought he was... Confounded. Then it is as I feared. Sleipnir is no man, but a creation of Odin. Ủa, nhiều thằng phết. Phoenix's fiery fundament. Have you no normal enemies? Lại đánh nhau tiếp à? Được. Up for another round? Of course we are. Right, Lord Rosfield? My boy, there was a time people called me the Executioner. Always at my axe. No matter, heads will roll all the same. Mate! New plan! You leave! We follow! Follow? Swimming, are you? Oh, bugger me! Weigh anchor! Engine's dead slow ahead! Have care, my friends. 'Tis not blood that runs through an Eddie's veins. Cầm chân cho mít. These foes will not fall easily. But they will fall. Like oaks before a woodman's axe. Good thing I brought one! How long are we meant to keep this up? Đi mẹ có bao nhiêu thằng ấy? Unless you have a better idea. Well, I've already killed at least 5 of the bastards. Cút. Fuck it. Let's do the lot. Should we make for the ship? Not yet. Wait for my signal. Ủa lũ ấy đông quá. In your own time, Clive! Right, run for it!
Mày nhá. Tôi chạy thôi. Bye. Con Clive. Mấy ngày đông vãi. Đúng không phải con người khác. Now, mate! All right, engine full ahead! And hold on tight! Đây, tàu Barnabas. Chắc Jill bị bắt ở đây rồi. What do you want? That's quite a mess you've made. And wholly unnecessary. You are my offering to Mythos. I would not see you damaged. Now back to your stations! Every bell spent treading water puts another league between us and the galleon. I don't suppose Mid has a spare engine? Since you rose from the grave, my fortunes have plummeted. Are you absolutely certain of this quest of yours, Clive? The foes you face are as terrible as they are numerous. Aye. And they'd have us live and die on their terms, which should answer your question. Ah! You have that same stubborn look as your father did when he set his mind to something. On the battlefield, I am but a single axe. A deadly one, mind, but a single one nonetheless. Yet what you require is 1,000, and I believe my old friend in Randalar can provide them. Take care, Clive. I have many more tales of your father's exploits to share. Ông ấy đi trước à? And I cannot very well do that if you're dead. Again. Good luck, Uncle. And may fair winds attend you. As for you, Joshua, take care. I shall do my best, Uncle. Farewell, my nephews. When next you see me, it shall be with an army at my back. Cheerio! Oh, yeah. Do keep up, my boy. Well, we can't have him showing us up now, can we? We would never hear the end of it.
Sức sống tốt đây. Greek of mercy. All this. Thằng này trông tàn tạ này mà vẫn còn đi được cơ. What have I done? My lord. Rồi, bắt kịp thuyền chúng nó nào. There's a lot of sea between here and Waloed, but any ship heading north has to round Zemekis and put through the Narrow. Maintain our current bearing north-northeast, and we'll catch the Black Galleon before she vanishes again. What's to prevent her from circling around Ash from the south? With these winds in those waters, it'd taken forever and a fortnight to reach Stonehere. Mid knows what she's talking about, Clive. Better than any of us lot anyway. I say we do as she tells. Há đủ có tập kích. Sails on the horizon. She's ours. À đâu? Đã đuổi kịp rồi. Look alive, boys! Full ahead! And keep those furnaces fed! Aye, aye! Do you feel that? Jill. All hands! Battle stations! Let's see what this girl can do. Rồi, anh này trang bị tận răng rồi. Where one leads, so does the other follow. The bond of consciousness which joins them condemning both to the same fate. Trông giáp cũng đẹp phết đấy chứ. Yet my every attempt to strike it from their hearts serves only to tighten its hold. Fascinating. But then, there is naught my blade cannot sever. Great Grigos, gosh! Né không? Vãi trưởng né được ạ. Vãi đái. Nhưng mà skill bẻ tàu này còn căng hơn không ạ? Vãi hồn thì mẹ. Đừng. Chắc là ở biển không có boy phố đua xe đâu nhỉ. Boy phố ở biển. Anh ấy rạch cho thêm đường nữa khỏi bẻ. Holy shit, giờ anh ấy chơi không chiến luôn rồi. Holy moly. Đi đâm luôn. It's now or never. I'll find her. Đâu, đánh lần nữa mà. Oh fuck.
Phoenix và Odin đánh nhau cháy mẹ thuyền. Bác đồn thế là con này nó tách mẹ nó, cái thằng khỏe nhất. Vâng. Where did you hide her, Barnabas? Đâu thằng nào đến nữa, thằng nào muốn đến nữa. Cút mẹ mày đi. Cút. Đâu có thằng nào dám đến nữa. Ủa còn thằng này à? Chết. Cút. Đâu? Đâu? Holy shit. Đường đi ở đâu nhỉ? Đây. Mẹ tối. Ủa? Mình cần phải nhanh lên. Ủa, cách nhau xa thế. Mẹ mình vẫn còn phải ở đây để đánh mấy cái thằng này. Cút. Chết. Nữa hả? Thằng béo này nữa.
Vẫn còn kẻ thù hướng đến ạ. Ồ. Cút. Xuống cứu nhanh về mẹ, không bọn bên kia chết rồi. Cút. Mấy thằng ruồi muỗi à. Jill, You came. get back. Ôi thôi nào, đây không phải là lúc. Clive, how did you? I'll explain later. Hands. Can you walk? Out of here I can. Đeo ôn rồi bro. Stand still. Phoenix, are you not the dominant of fire? I see naught before me but a guttering flame. Thế Ifrit có đánh nhau được trên biển không? In earnest then. Không chặn được, chỉ có thể hất ra, hất sang bên. Ủa, cắt mẹ, cắt sâu biển xuống này. Vãi đái. Holy shit. Địt mẹ vãi luôn, nó chia luôn cả biển ra. Can you go on? I think so. Điên thật. But to where?
Nữa hả? Nữa hả? You. What did you do to Joshua? The Phoenix? Oh, I expect he will survive. This consciousness in which you coil your feeble souls is grown thick with desperation. And thus has my master turned to my blade. The world will soon be painted in black. And all that live shall gather in death's autumn wake. Not if we remove the cause of this misery. Not if we destroy the last of the Mother Crystals and restore balance to the world. Come. Do you truly think it's so simple? The blight is inevitable. Not even the Almighty might stop its endless march. Your efforts will avail us naught. Naught, that is, but suffering. You must embrace the truth, Mythos. Accept your place with the Lord. Keep it. As long as there's a chance, there's a choice. Còn nước còn tát. Ever led astray by your blind resolve. Thôi, đánh thì đánh luôn đi. Nói nhiều quá. Tao không muốn nghe kế hoạch của mày đâu. Get as far away as you can. Clive, no. Trust me, Jill. We don't have to do this. Mẹ skill còn chưa hồi xong ạ. If only to remind you of your duty. Rise, Mythos. In the short time since our last meeting, you have grown much. Yet as a vessel, I fear my lord will still find you lacking. Thịt mẹ này đánh đau quá. Cút. This fire and fury, and for what? Stopping the blight. A foolish notion fed to you by a foolish man. How dare you? You know naught of this world nor of our place in it. If our fates were so easily rewritten, we would all be gods. Defend yourself. Cút. I have seen enough. If reason cannot sway you, there are other means of persuasion that might. Mẹ mày mau trốn đi. Cái thanh kia trâu vai. I shall cut you free. Cast off your chains. That's better.
Are you ready? Đéo đánh kịp nó cơ. You will assume the mantle you've been given. And thus is the light of hope severed. You would yield so soon. Never. Clive! Cái qua bị ao trình ạ. Do you not see? Your iron will weighs you down, dragging you ever further from your purpose. And what is my purpose? Mythos. Who are we? What are the dominants? The breath of the Creator still warm on our lips. We carry his light that we might guide the masses in his name. Ông nên đầu tư lại bộ skill We are của but Ikarosa phải mighty có. acts of God. Để tí nữa tôi xem. Nhưng mà xét tôi thấy hai cái skill này là hai cái skill khỏe nhất rồi đấy. Còn gió thì And yet every time we draw upon it, it wears away at our very being. Gió thì tôi thấy có cái chiêu này, cái chiêu cào với lại cái chiêu này là nó ok nhất. Có gì thì cộng thêm điểm thôi chứ chắc không còn skill nào khác hữu dụng bằng nó đâu. Gió Odin chiêu lốc bây giờ nó nhiều ấy quá. Nhiều gọi là gì nhỉ? Nhiều điểm quá. You wield the might of many, yet your body does not answer for its avarice. Với lại ấy mà, với lại cái này đánh được mà. Lúc nãy nó bắt, đây là game nó bắt mình, nó cố tình nó bắt mình để phải thua mà. Is that we dominants are a means to an end. We were created for you, that you might drink deep of our strength and thereby fulfill your divine purpose. Which is? To feed. As you would know, could you only look beyond the walls of your prison of self-regard. As long as you choose to ignore this, you shall never penetrate my defenses. Still, you may take solace in the fact that you are not alone in your plight. The chains of volition shackle all of mankind, but there is yet cause to rejoice. For the Lord, in his mercy, has taken pity on his flawed creations, and shall see them restored to their proper forms. And what exactly would that be? Why, loyal servants to God. No. Manners, Lord Rosfield? They are men, like you and me. Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to madness. Flashback à? They are pure. They are... Thằng này bây giờ, Barnabas bây giờ với mình vẫn còn ao trình quá. Turn everyone Akashic. Not turn, Mythos. Turn back. For too long has mankind been led astray by their clamorous wills. It is time they return to a world of quiet equality, where they might once more know salvation. Salvation! And abandon everything we hold dear! We don't need your salvation. We'll save ourselves, and we'll do it on our own terms. Not yours, and not your gods. With every defiant expression of your will, the tighter the chains of consciousness become. But perhaps
That fact may be put to use. Clive! Trò đấu 2 turn vẫn bị ao trình. Binds you to the remaining dominance, the stronger your hunger will become. Until it leads you back to the only answer there ever was. Mayhap not by the path my master intended, but back all the same. Ash is not far. I could freeze a path. You're in no fit state. Probably not, but I can try. Don't look back. Ai trưởng đây là hàng tấn nước nó đè lên. Đúng là ảo ma. Lái best. Lên cấp chưa? À, lên cấp rồi. 2 lần đánh vẫn bị ao trình. Quá hài hước. Á đù nút. Nút. I hope the others are safe. The Enterprise was clear of the gap when we fell. They made it, Jill. And they will have seen the ice where it led. We need only wait till dawn. Á đù. This is the second time Barnabas has bested me. Mong là không có ai mở cửa phòng tôi. Powerless against him. Then maybe there really is nothing else for it but to give yourself to his master. Only you won't do that. The Clive I know would never do that. So you believe? Đêm mặn nồng à? Yes. Có lẽ đây chính là đêm mặn nồng đấy. If what Barnabas said was true, then I'm more monster than man. Ai cha. Vậy mà mấy anh này không làm bảng, không che. I burn away the things that make me who I am. Do you though? Think of what you've used that power for. Of all the people you've saved. It doesn't matter how or by whom it was granted, only how you choose to use it. And you've chosen to use it for good, haven't you? I've also used it to kill. What if that's my purpose? What if it's all I'm good for? Ủa? Mẹ mình đôi núi nó ép vào lưng cho thì thở làm sao được? Always so eager to save everyone around you, and yet always so alone. Because you failed to realize the one thing that needed saving most of all. You, Clive. You never once took the time to save yourself. Mà chơi game mà có cảnh này, tôi thà bật say gách còn dễ giải thích hơn. Myself. Holy shit. I think I might be beyond saving. No one is beyond saving, provided they want to be saved. Holy shit. You fight to survive.
And you survive so that you may protect Đâu đâu, chắc là those tôi you phải love. khóa mẹ cửa phòng vào. It's what you do. What you've always done. Khó giải thích quá. Bảo đây là game chém nhau chắc không ai tin. And I know you're Cháy not mắt à. about to change. Bảo đây là game chém nhau có ai tin đâu. So I'm going to help you. To give you what you need to protect us all. Jill. Are you sure? If this is what you want, then Á đùa A con Don't băng. worry, Clive. It is. Ai mà ngờ được mình sẽ lấy A con băng vào cái lúc này. How? Burden. I'll give you the strength to bear it alone. but I'm not alone. Ôi nhạc nghe hay quá. Burdens I carry. My sins, my pain, my sorrow. I see now that they are all a part of me. Ê. Không, cái này cái ngôi đấy là do bên dịch nó dùng AI nó dịch từ tiếng Trung ra đấy. Bởi vì từ tiếng Trung ra thì nó sẽ sát nhiều cái là cái sát nghĩa hơn là dùng từ tiếng Anh qua tiếng Việt. Nên là cái ngôi này thì tôi đính chính là sai nhá. Cái ngôi ta người này là sai nhá. Hay nhỉ, thằng này lúc mà nó lấy những cái icon của những cái đứa khác thì nó bị đau đầu, nhưng mà lấy của Jill lại không. Phân biệt à? Kiss. Mẹ lúc này còn ngại gì nữa. Cái này chỉ là nó dịch từ tiếng Trung qua thôi. Nhưng mà nó cũng khá là sát nghĩa đúng không? Bởi vì tiếng Trung có cái ngôi thứ của nó khác với mình, nên là có nhiều lúc là nó bị đổi ngược lại ấy. Đấy. Nên là có mỗi cái đấy thôi. Là nhiều lúc đọc hơi khó chịu thế nhưng mà cũng được. Mình cũng hiểu được phần nào cái cuộc đối thoại. That we might one day look upon the moon again, together. Thế có chít đâu? And I promise you, Clive, Chết đi, mẹ mà đang cảm động mình lại nói câu mất dạy quá. Đi. that I will be there, no matter what you must become. I know. I never thought a smile could bring me so much joy. Yes. Ui địt mẹ. Soi từ sau Jill thì không sao mẹ. Tự nhiên đi ngắm mông cái thằng đực này, cày quá. Thôi qua, đã qua một đêm mặn nồng. Bực thật. Rồi, tàu của Mít đến rồi. Căng phết, đánh nhau một trận mẹ mình. Căng như thế mà không bị làm sao cả. Một được hai sướng bố Clive. Yes. Không biết là cái con băng nó sẽ như nào. Mạng nó vừa bị đơ cái.
Mẹ đời chưa sướng, đời không ai sướng bằng anh cả. Không biết có đi đánh Barnabas What luôn of không? Barnabas? Do we pursue him? No. Our paths will cross À, again soon vậy enough, chắc là không đánh Barnabas luôn đâu. whether we like it or not. Besides, there is Còn một việc something we chúng must ta do phải làm first. trước. Đó là Of course. Drake's yes, đi spine, phá tinh thể cuối cùng. the last Mother Crystal. The Einherjar is at the bottom of the sea. Waloed won't dare move on Storm without her. But they know we're coming now. We'll need a plan. And a damn good one at that. Then let's go home and Oh find fuck, one. lại về nhà. Ash will have to wait. Mẹ, nhìn cái góc này Jill nhìn trông đéo xinh lắm, nhìn trông lực điền bó mẹ. Become one. Mà ông đến giờ có nổ được hơn 19.000 đam á. 30.000 đam còn được ông. 30.000 đam còn được. Mà hơn 30.000 đam còn được, 39.000 đam còn được. Mid says Tin này chuẩn nhé. Odin split the sea in two. She's always been partial to a tall tale. But there's tall, and then Lúc there's nãy tall. là chiêu dùng I struggle to believe it cái lúc mà myself. nó chưa bị See gì your à? uncle isn't with you. Cái lúc mà nó chưa bị stagger, chiêu dùng gần như là hết rồi, nên là nhiều đến cái lúc mà nó stagger lại không có chiêu để My đánh. uncle knows a shipwright in Randalar. We're to join him there when we're ready to sail for Ash. Dạ, cái này nó cũng không phải là đánh boss Dark Souls đâu mà lo. Place was still overrun with Akashic. Show me a city where that isn't true. Ultima's plague. Nói chung là Ultima đánh được. We're running out of time, aren't we? We've done our best to shore up that hideaway. But I doubt a few planks will stop what's coming. Still, we'll keep at it. Every little helps, I suppose. Let's hope so. Cái này lúc mà nó bị vào stagger thì phải có chiêu để đánh. Tôi dùng hết chiêu lúc trước rồi. Đấy, mẹ có Aegon băng rồi. What the? I should visit Joshua. Được Shiva rồi. Nghĩa là thằng cuối cùng là thằng nào? Thằng cuối cùng là thằng Barnabas. Cho thêm ngay ở bộ sưu tập. Trông cũng chất nhỉ. Chất thải. Nhưng mà không, tôi thích cái này hơn. Đây là ship, đây đúng là ship để né này. Thôi. Được rồi. Thôi, chắc hôm nay chơi đến đây được không ạ? Bởi vì sau mỗi một cái mission chính là nó sẽ có một cái mission phụ để làm việc vặt. Để nó nối tiếp cốt truyện. Thôi thì bây giờ cũng muộn rồi thôi. Hôm sau chơi tiếp vậy. Đâu, xem lại tí đồ rồi mà. Fuck, sao mình đeo này. Cày quá mẹ, đồ ngon thì chỉ số như cứt.
Impulse. Impulse. Nói chung là mấy cái này mình cũng không dùng mấy. Acon set lúc đầu tôi cộng rồi đấy. Acon set lúc đầu tôi cộng rồi. Đi 5.000 điểm, chơi gần hết game rồi. Mẹ 5.000 điểm. Tăng rồi đấy. Nó lên 3 sao rồi. Này, lên đây là làm choáng là 5 sao rồi này. Sát thương là 4 sao này. Yes. Phoenix thì có cái này. Đâu? Cái này nhiều lúc mà nó tạo tường lên nó đấy, nó làm thành cái chuỗi này này. Nó cũng giảm cho mình nhiều cái vật, cái chiêu bay đến phết. Thôi, thế nhá. Hôm nay dừng ở đây thôi.